Chẳng phải tôi đang ở công trường sao? Đây là ngôi nhà cũ ở Ngoại Long thôn. Mẹ vẫn còn sống. Trường Phong, sao con tỉnh rồi? Mẹ, con sai rồi. Kiếp trước con không phải là người. Kiếp trước, mẹ vì tiết kiệm tiền thuốc mà bệnh nặng qua đời. Chu Bát Bì dám lấy thuốc bỏ đi làm thuốc cứu mạng. Đồ nghèo hèn mà cũng đòi uống thuốc tốt à? Cầm bã thuốc về mà sắc nước uống đi. Thuốc, thuốc của mẹ. Thuốc này ai kê cho mẹ? Mẹ bốc ở tiệm thuốc Chu Ký phía Đông trấn, không đắt đâu, uống được cả tháng đấy. Đây là thuốc bỏ đi, chúng nó coi mạng người như cỏ rác để kiếm tiền. Trường Phong, đừng gây chuyện. Nhà mình nghèo, có thuốc uống là tốt lắm rồi. Từ hôm nay trở đi, thuốc độc của tiệm Chu Ký, nhà mình không đụng vào một giọt, nhưng tiền thuốc thì sao? Con sẽ đi kiếm, dẫu có phải bán cả nồi niêu, con cũng phải lo thuốc tốt cho mẹ uống. Dám bảo thuốc của ông chủ Chu là thuốc độc à? Lý Trường Phong, mày tới số rồi. Kiếp trước, mẹ cũng bắt đầu từ những cơn ho nặng, rồi cứ thế lụi tàn dần. Kiếp này, không thể chậm trễ một khắc nào. Bốc thuốc, thuốc trị ho, tiêu đờm, bổ phổi, đơn thuốc đâu? Không có đơn, nói rõ triệu chứng đi, ho khan 1 năm rồi, sáng dậy không thở nổi, đờm trắng, thỉnh thoảng có tia máu, viêm phế quản mãn tính, để lâu là nguy to, không đơn không bốc bừa được, nhưng có thể bốc thang thuốc nhẹ để cứu cấp, bao nhiêu tiền tôi cũng xoay sở, 3 ngày thuốc 1 đồng 8. Thiếu bao nhiêu tôi ứng trước cho, lần sau trả lại. Cô không sợ tôi chạy mất à? Cứ nợ đấy, đừng để lỡ thuốc, 3 bát nước sắc còn 1 bát, sáng tối mỗi lần 1 bát. Mẹ đang đợi thuốc, phải về ngay thôi. Ông chủ, chính là nó chạy ra trạm y tế bốc thuốc thật đấy. Đồ nghèo kiết xác mà cũng bày đặt kén thuốc. Lưu Lại Tử, chặn nó lại cho tôi. Chà, thằng bé nhà họ Lý nghèo rớt mồng tơi, nay lại đổi sang trạm y tế bốc thuốc rồi à? Chê thuốc nhà Chu Ký tôi không tốt à? Tôi không chê, là không cần dùng. Cậu có ý gì? Bạch Thạch Trấn, ai chẳng biết thuốc của ông chủ Chu là linh nghiệm nhất, từ nay thuốc của mẹ tôi tự lo, thuốc độc hại. Đứt rồi, này cậu trẻ, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì không được nói bậy. Vậy ông cũng nên nhớ kỹ, thuốc lại càng không được bán bậy. Lưu Lại Tử cứ về Ngoại Long thôn mà hỏi thăm, thằng bé này lấy đâu ra tiền? Đứng lại, nhìn thuốc này là biết đắt tiền rồi, trong túi mày có được mấy đồng, tao còn lạ gì mày nữa, có phải mày ăn trộm tiền không? Kiến Quốc, đừng đánh con nó, tiền là cô Triệu thanh niên ở trạm y tế ứng trước, tôi sẽ trả lại, sau này tiền thuốc của mẹ, tôi lo hết. Mày lấy gì mà lo? Lấy mạng tôi, lấy đôi tay tôi, lấy thuốc trên núi Thương Mang, tóm lại, không bao giờ lấy mạng mẹ ra để tiết kiệm tiền, tôi vô dụng quá, để con phải chịu khổ cùng tôi. Cha ơi, đừng đến lò gạch đen đó, chỗ đó ăn thịt người đấy, cái nhà này, từ nay tôi sẽ gánh vác. Kiếp trước, tôi còn chẳng xắc nổi bát thuốc nóng cho mẹ, kiếp này, con sẽ xắc từng bát thuốc, bù đắp cho mẹ, lửa đừng to quá, thuốc khét mất. 1 đồng 8 đấy. Nhà mình lấy gì mà trả người ta? Mẹ cứ uống đi, cha con bảo rồi, để con theo bác Trần trong thôn học nghề, lên núi hái thuốc bán lấy tiền. Thuốc này dễ uống hơn lần trước. Thuốc đắng, ấm bụng, uống vào ấm người. Lý Trường Phong phất lên rồi đấy, thuốc 1 đồng 8 mà uống như chơi. Bà con xem này, mấy hôm trước còn chẳng có cơm mà ăn, nay đã có thuốc quý mà uống rồi, không ăn trộm thì là gì? Trường Phong, cậu phải nói cho rõ. Tôi đã nói tiền này là đi vay, ông còn tung tin đồn nhảm, tôi bắt ông phải xin lỗi trước mặt cả thôn, tôi chờ xem cậu lấy gì mà trả. Bác Trần, cháu muốn theo bác học hái thuốc. Hừ, chỉ cậu sao? Cầm cái cuốc còn không vững, mà đòi hái thuốc à? Trên núi thú dữ không nể mặt đứa con hiếu thảo đâu. Về mà làm ruộng đi. Trước đây là cháu khốn nạn, để mẹ cháu chẳng được uống thuốc tốt. Giờ dù có phải lên Thương Mang Sơn, tôi phải trả nợ mạng cho mẹ. Bác không dậy, cháu cứ ở đây không về. Không theo kịp thì mai đừng có làm phiền tôi. Đây là gì? Cỏ dại. Cát cánh. Chỉ ho đờm, khó thở, đào thuốc phải khéo, đừng làm đứt rễ. Đảng sâm bổ khí, mẹ cậu ốm lâu, chỉ ho thôi chưa đủ, phải bồi bổ.
Cháu nhớ rồi ạ. Đồ bỏ đi, trong đầu chỉ nghĩ đến tiền, cầm cuốc mà nóng nảy thế à, thuốc không phải vàng thỏi, là mạng người đấy. Làm lại đi, nhìn lá, rồi nhìn thân, cuối cùng mới chạm rễ, chưa nhớ thì đừng hạ cuốc. Lá mọc đối, rễ cắm sâu xuống dưới, phải đào vòng quanh. Bác Trần, lần này không đứt rễ ạ. Cũng không đến nỗi ngu. Nhớ lấy, người hái thuốc không dùng sức trâu, mà là sự kiên nhẫn. Tôi còn tưởng cậu vào rừng kiếm trác, hóa ra chỉ đào mấy cái rễ cỏ vứt đi. Đây là đẳng sâm đất đen đấy, vừa chữa được bệnh, vừa đổi được tiền. Nếu cậu dùng mấy cái rễ cỏ này mà chữa khỏi bệnh cho mẹ cậu, lại còn kiếm đủ tiền thuốc tháng tới, tôi, Quân Cường, trước mặt cả làng, sẽ nuốt chửng cái cuốc này. Anh rể, lời này là anh nói đấy nhé. Tôi nói đấy. Vậy tối nay anh rửa sạch cuốc đi, ngày mai tôi cho anh biết, thế nào là rễ cỏ hóa vàng ròng. Ông chủ Chu phen này có trò hay để xem rồi. Cô thanh niên, tôi trả cô tiền thuốc. Nhanh vậy sao? Đẳng sâm đất đen Thương Mang Sơn, rễ còn nguyên vẹn, mùi vị rất chuẩn, hàng tốt, đáng giá bao nhiêu? Tiệm thuốc Chu Ký chắc chắn sẽ ép giá, nếu hắn trả dưới 4,5 đồng, cậu cứ quay lưng bỏ đi. Đừng sợ, thuốc tốt tự nó biết nói chuyện. Bán thuốc. Thằng cha Trần dạy cậu à? Xử lý cũng tạm được. 3 đồng, tôi lấy hết, 3 đồng là nhiều rồi đấy, đủ cho mẹ cậu uống thuốc mấy hôm rồi. Rễ còn nguyên, vị ngọt tanh đậm đà. Hàng loại 2 ở tiệm ông bán 2 đồng. Hàng cực phẩm này mà ông định nuốt trọn với giá 3 đồng sao? Thằng danh, biết tí chút mà dám lên mặt với tôi à? Vậy tôi lên huyện. 4 đồng. 4 đồng 2. Không bớt một xu. Được. 4 đồng 2. Ông chủ Chu, ông dễ dàng đưa tiền cho thằng danh này thế sao? Bà con làng xóm thấy chưa, thằng danh nghèo kiết xác, chỉ một đêm mà kiếm đâu ra đẳng sâm cực phẩm, ai biết có phải đồ ăn trộm không? Ông chủ Chu, ông ép giá tôi nhịn, nhưng vu khống tôi ăn trộm thuốc thì tôi không nhịn. Thế thì chứng minh đi. Đẳng sâm rừng rễ quấn quanh đá mà mọc. Trong đất còn dính đất đen Thương Mang Sơn, đất trồng thuốc nhân tạo, không có mùi này đâu, ai không tin thì ngửi thử đi. Chà, đúng mùi đất núi thật. Chẳng giống đồ ăn trộm, ông Chu, ông định ép giá tôi đấy à? Từ hôm nay, thuốc tôi, Lý Trường Phong hái, quyết không bán rẻ cho phường buôn gian bán lận, sau này tôi tự bán thuốc, giá cả rõ ràng, không lừa lọc ai cả. Lý Trường Phong, mày dám chặn đường kiếm tiền của tao à? Tao cho mày không bán nổi cả bã thuốc. Trường Phong. Tiền này. Mẹ, tiền hái thuốc sạch sẽ đây ạ. Sau này thuốc của mẹ không bao giờ thiếu. Anh rể, cuốc đã rửa chưa? Mai tôi vào núi giúp cậu, được chưa? Chút, đẳng sâm chỉ là tiền lẻ. Thứ quý nhất ở Thương Mang Sơn là thiết bị thạch hộp trên vách đá, nhưng người đi hái nó, mấy năm nay chưa ai sống sót trở về, thạch hộp thì có thật. Nhưng ở trên vách đá dựng đứng, chỗ đó, ngã xuống, mất mạng như chơi. Không được đi. Bệnh của mẹ, không chữa được nữa rồi. Lần này mẹ phải nghe con. Lý Trường Phong, anh điên rồi à? Chỗ đó mà cũng dám bén mảng tới sao? Sáng mai, anh đi cùng tôi lên núi, anh ở trên giữ dây, tôi xuống hái. Tôi không đi. Cậu muốn liều mạng à? Đừng kéo cả nhà này, phải sống trong lo sợ cùng cậu. Bát thuốc này cần tiền, mẹ sau này ngày nào cũng cần tiền. Cha còn định đi làm thuê kiếm tiền mua thuốc sao? Anh nói tôi nghe xem, tôi không đi thì lấy gì cứu mẹ? Cậu mà xảy ra chuyện gì, tôi biết ăn nói sao với cha mẹ. Giờ quay đầu lại, vẫn còn kịp. Mẹ tôi, không đợi được nữa. Thả rơi đi. Chậm thôi. Lý Trường Phong, cậu phải sống mà quay về đấy. Bám chặt vào, tôi giữ không nổi nữa rồi. Thả sang phải đi, thạch hộp ở bên phải đấy, đừng hái nữa. Tiền không quan trọng bằng mạng đâu, mạng của mẹ tôi cũng quan trọng lắm. Anh rể, kéo tôi lên. Cậu làm tôi suýt đứng tim rồi. Anh rể, anh cứu tôi, cũng là cứu mẹ tôi. Chỉ là thứ này thôi sao, thứ này đáng giá lắm đấy, về làng thôi, cho cả làng xem.
Cái rễ cỏ này cứu người thế nào? Đồ tốt thật đấy, ông chủ Chu phen này chắc phải để mắt tới rồi. Cậu hái được thật à? Đủ 5 tuổi rồi, vân tím xanh này, chỗ bẻ có nhựa. Hàng cực phẩm, bán được bao nhiêu? Bán cho lão Chu bát bì cùng lắm được 2-3 chục, lên công ty dược huyện đi, ít nhất cũng gấp đôi. Tôi còn chẳng có tiền xe. Cầm lấy đi, đừng để thuốc quý rơi vào tay kẻ bất lương. Trần Thúc, số tiền này cháu nhất định sẽ trả, cháu cũng sẽ bán được giá thực, bán gì đấy? Thu mua dược liệu, thạch hộc hoang dã, lại còn giữ được nguyên vẹn thế này, lấy ở đâu ra? Tôi hái trên núi, cô cho tôi cái giá thực đi, 1 cọng 8 đồng, người thu mua, khoan đã, giá thu mua thị trường, 1 cọng 12 đồng, 6 cọng là 72 đồng, mạng của con, lần này mẹ đã giữ được rồi. Có phải con làm chuyện phạm pháp không? Đây là tận 72 đồng đấy, con leo vách đá hái thuốc đấy, con mang ra công ty dược huyện bán, tiền sạch cả đấy. Mẹ, số tiền này đúng là nó đánh đổi bằng mạng sống đấy. Tôi tận mắt chứng kiến mà, mẹ không cần tiền, mẹ chỉ cần con sống thôi. Mẹ, con không chỉ muốn sống, mà còn muốn mẹ được sống sung túc. 72 đồng. Ông chủ Chu, thằng danh nghèo kiết xác này đào được bảo vật thật sao? Đây là thạch hộc hoang dã. Này cậu thanh niên, thứ này giá trị không nhỏ đâu, cậu định dùng nó làm gì? Triệu đại phu, cháu cầu bác về Ngoại Long thôn, bắt mạch cho mẹ cháu, thạch hộc này biếu bác thay tiền khám ạ, vì mẹ mà dám leo vách đá hiểm trở, tiền khám bác không lấy, thạch hộc cứ giữ lấy cho mẹ cháu dùng, ngày mai bác xét qua. Tay anh còn đau không? So với bệnh của mẹ tôi thì chẳng đáng gì, tôi không đau ạ, phổi hư khí, ho lâu ngày hại người, nhưng chưa đến mức vô phương cứu chữa, cứ theo đơn này, uống nửa tháng, nấu cùng chút thạch hộc, sẽ dần dần khá lên thôi. Triệu đại phu, bác là ân nhân cứu mạng nhà tôi, không phải tôi đâu, là con trai bà đấy, nó đã kéo bà từ cửa tử trở về. Sắc thuốc đừng vội, bệnh hư phải dưỡng từ từ, cháu nhớ rồi ạ. Chu Bát Bì đang dò hỏi chỗ cậu hái thuốc đấy, cậu phải cẩn thận. Nếu hắn dám đụng vào mạch thuốc trên núi, tôi sẽ cắt đường làm ăn của hắn. Lý Trường Phong, giờ không chỉ biết hái thuốc, mà còn biết sống nữa nhỉ, lấy lòng được con gái Triệu đại phu rồi cơ đấy, còn ăn nói bẩn thỉu, tôi cho nuốt lại vào bụng đấy. Được, cậu giỏi, Chu Bát Bì nhắn lại, việc buôn bán thuốc ở Bạch Thạch Trấn, cậu không đụng vào được đâu. Đã không đụng được, thì tôi càng phải mở một tiệm thuốc cho riêng mình. Tố Chân, đêm qua bà ngủ ngon, không thấy khó thở nữa, đơn thuốc của Triệu đại phu tốt thật, Trường Phong sắc thuốc còn khéo hơn. Mẹ, con muốn mở tiệm thuốc, nhà mình lấy đâu ra vốn? Lên núi hái thuốc, ra chợ bày hàng, góp tiền. Con không chỉ muốn chữa bệnh cho mẹ, mà còn muốn bà con không bị lừa nữa. Ông chủ Chu đó không phải tay vừa đâu, ông ta càng làm bậy, con càng phải thắp sáng ngọn đèn. Con quyết mở tiệm thuốc, con mới bán được mấy mớ thuốc cỏ, mà đã muốn tranh bát cơm với ông chủ Chu sao? Ông ta cắm rễ ở Bạch Thạch Trấn 10 mấy năm rồi, người làm, đầu gấu, quan hệ đủ cả, thế nên con càng phải tranh. Ông ta ép giờ thuốc của dân nghèo, rồi bán giá cắt cổ, làm giàu trên xương máu người khác. Con không phục, con lấy gì mà thắng? Thuốc thật, giá thật, biết phân biệt thuốc, dành cách bào chế, và còn bác nữa, bác Trần, thứ bác dạy con không phải cách kiếm tiền, mà là cái tâm, con sẽ treo cái tâm đó làm biển hiệu, đừng nằm mơ nữa. Mai phiên chợ, con mang thuốc ra trấn bày hàng, phải đứng vững được dưới mắt lão Chu Bát Bì, rồi mới tính chuyện mở tiệm thuốc, nó mà cũng xứng sao? Ông chủ, hay để tôi cho người phá, không cho nó bày hàng nữa, cho nó nếm chút mùi đau khổ, thế thì nhẹ cho nó quá. Mai nó mà dám ra bày hàng, ông cứ nói toạc ra là thuốc nó ăn trộm, là đồ giả, bắt chúng nó trả lại tiền. Nhỡ nó thực sự biết về thuốc thì sao? Biết thuốc thì làm được gì? Buôn bán ấy à? Quan trọng là cái miệng. Tôi muốn ngay ngày đầu nó bày hàng, phải mang tiếng xấu khắp Bạch Thạch Trấn. Mẹ mệt thì nghỉ đi. Mẹ, đợi con mở được tiệm thuốc, mẹ chỉ việc ngồi sau quầy thu tiền thôi. Mẹ không biết chữ, thu nhầm thì sao? Thì con dạy mẹ, sau này cuộc sống nhà mình, từng khoản một con sẽ tính toán rõ ràng. Mai bày hàng, tối nay tôi sẽ khiến thuốc của cậu chân dài chạy mất rồi. Này cậu thanh niên, thuốc này bán thế nào? 4 hào một lạng. Chỗ ông chủ Chu chỉ có 3 hào rưỡi thôi, cậu bán đắt thế. Thuốc là để cứu người, chứ đâu phải mua rẻ về để ngắm. Thơm thật đấy, cân cho tôi 2 lạng, để tôi xem thử. Trường Phong, được 18 đồng 4 hào. Đây mới chỉ là bắt đầu thôi, cậu thực sự thay đổi rồi. Người ta đã chết đi sống lại một lần, thì phải sống cho ra sống chứ. Lý Trường Phong, ai cho cậu cái gan đó? Dám cướp mối làm ăn của tôi à? Chợ là của công, tôi bán hàng của tôi, liên quan gì đến việc ông kiếm tiền? Cút ngay cho tôi. Biển hiệu bẩn thì lau được, còn lòng dạ đen tối thì không rửa sạch được đâu. Hay lắm. Hôm nay cậu đứng thẳng được, ngày mai tôi sẽ bắt cậu phải cúi đầu cầu xin tôi. Bà con làng xóm ơi, ông ta bảo hàng tôi kém, thế mà các người cũng tin. Thằng nhà quê đào được mấy cọng cỏ mà cũng đòi làm nghề thuốc, uống vào có bệnh hệ gì, nó đền nổi không? Ông chủ Chu, hàng của Trường Phong tôi xem qua rồi, toàn hàng tốt cả, nhà họ Triệu các người trả bênh nó, ai mà chẳng biết cô thiên vị nó.
Có gì nhắm vào tôi, đừng lôi cô ấy vào. Ông muốn kiểm hàng, tôi chiều. Đã bảo tôi không biết hàng. Nay tôi dạy mọi người cách phân biệt. Hàng tốt mặt cắt sáng, ngửi thấy mùi thơm dịu, hàng dở thì xám xịt. Bóp nhẹ là nát vụn, bà con tự xem đi, hàng này tốt thật. Thật hơn bên tiệm Chu nhiều, người ta bán hàng tốt, ông dựa vào đâu mà cấm, các người biết cái gì, đồ bần cùng. Ông chửi ai bần cùng, chúng tôi nghèo là ông được quyền lừa à? Bạch Thạch Trấn này không thiếu hàng, mà thiếu lương tâm. Ông không muốn làm ăn tử tế, thì tôi làm, giá cả rõ ràng, không lừa già dối trẻ. Ông chủ, hay tối nay tôi sang nhà hắn, phá hàng thì nhẹ quá, tôi phải cho hắn trắng tay. Chu Bát Bì sẽ không để yên đâu, hắn mà chơi xấu, tôi sẽ lật tẩy cho cả làng biết. Đêm ngủ nhớ mở mắt, cẩn thận hàng lại không cánh mà bay. Trường Phong, ngủ đi con. Mai còn phải vào rừng. Mẹ ngủ trước đi, thuốc phơi một đêm, sáng mai con thu. Ai đấy? Lưu Lại Tử, đây là thứ con đánh đổi bằng mạng sống đấy. Để tôi ra trấn đòi Chu Bát Bì ra lẽ, không bằng chứng mà làm loạn, chỉ tổ đưa thóp cho hắn lại tống các người vào tù đấy. Thế là cứ nhịn thế à? Thuốc này chưa mốc nặng, mang đi bán rẻ thôi, cũng vớt vát được chút vốn, bán rẻ đi, thuốc mốc là thuốc độc. Tôi mở tiệm là để cứu người, chứ không phải hại người. Chu Bát Bì bán thuốc thất đức, Lý Trường Phong tôi mà cũng bán thuốc mốc thì khác gì hắn. Đó là hơn 30 đồng đấy. Tiền mất thì kiếm lại được, lương tâm mà mất thì coi như bỏ, chôn thuốc tốt lắm. Lý Trường Phong, cậu không làm tôi thất vọng. Triệu đại phu, Thanh Nghiên, sao hai người lại tới đây? Nghe tin thuốc của cậu bị phá, tôi đến xem cậu có gục ngã chưa. Thuốc chôn rồi, người vẫn đứng vững. Đây có Hoàng Kỳ, Đảng Sâm, Tế Tân, Cát Cánh, 52 đồng tiền vốn, cầm lấy mà bán. Thế này quý quá, tôi không thể nhận không, tôi cho cậu mượn đấy, không lãi lờ gì cả, bao giờ kiếm được thì trả. Chu Bát Bì càng muốn cậu sập tiệm thì cậu càng phải dựng sạp lên. Cháu hiểu rồi ạ, cảm ơn tôi làm gì, cậu phải thắng, nếu cậu lùi bước, người nghèo lại phải dùng thuốc rởm giá cao. Cháu không lùi bước. Ông chủ, thuốc của thằng danh đó hỏng hết rồi, tốt. Để xem nó lấy gì mà bày hàng. Triệu đại phu đã mang cho Lý Trường Phong cả bao tải thuốc tốt. Triệu Minh Hiên dám phá đường làm ăn của tao à? Nợ Triệu đại phu nhiều ân tình thế này, chúng ta trả sao nổi đây? Dùng một tiệm thuốc Trường Phong sạch sẽ để trả. Mai mang đống này trộn vào sạp nó, bắt quả tang tại trận. Đã đến nước này rồi, tôi cũng không thể đứng nhìn, để không cũng phí. Cầm lấy mà giữ sạp. Thiếu càn, 8 hào một lạng, không bán. Trần Thúc, ân tình này, tôi nhớ rồi. Đừng nói xuông nữa. Phải cho lão Chu Bát Bì kia gục ngã. Hôm nay người đông hơn lần trước. Lão Chu tưởng có thể hủy hoại tôi sao? Thực ra lão đang giúp tôi nổi danh đấy. Mọi người đừng mua, thuốc của thằng Lý Trường Phong này toàn là thuốc cũ bỏ đi trong kho nhà họ Triệu thôi, thuốc cũ bỏ đi đấy. Nhìn đây, bằng chứng đây này, đây không phải thuốc của chúng tôi. Lưu Lại Tử, anh phạm hai cái ngu rồi. Thứ nhất, đây là Hoàng Kỳ bí mốc. Thứ hai, chính tay anh vừa ném nó xuống. Tôi không có. Thuốc tốt mặt cắt phải sáng, thuốc hỏng mặt cắt mới xám, mắt không lừa được người đâu, mũi cũng chẳng lừa được ai. Lưu Lại Tử, anh lại giúp lão Chu đi hại người à? Suýt chút nữa thì bị anh lừa, là lão Chu bảo tôi làm đấy, không liên quan đến tôi đâu. Cút về bảo với lão Chu đi, sạp thuốc của tôi không đổ được đâu, chính nó đấy, bán thuốc không giấy phép, nguồn gốc mập mờ. Thuốc men không được bán bừa bãi, xảy ra chuyện ai chịu trách nhiệm? Tôi xem qua thuốc này rồi, toàn là thuốc tốt, mới nguyên, cô với nó là quan hệ gì? Tất nhiên là phải nói đỡ cho người ta rồi, đừng lấy danh tiếng nhà tôi ra làm lá chắn. Kiểm tra thuốc, tôi hoan nghênh, hôm nay tôi cho mọi người thấy thế nào là thuốc thật, thế nào là thuốc độc hại. Hoàng Kỳ mới mặt cắt sáng bóng, ngửi có mùi thơm ngọt của đậu. Hoàng Kỳ cũ mặt cắt xám xịt, ngửi mùi hắc khó chịu, uống vào hại người. Chẳng khác nào thuốc bỏ đi. Nói bậy, đó là do lấy nhầm thôi. Số thuốc này phải niêm phong lại, tôi sẽ báo cáo lên trấn kiểm tra. Đồng chí quản lý, đây là hiểu lầm. Phá hoại dược liệu của tôi, vu khống thuốc của tôi, có phải ông ta sai khiến không? Nó bảo tôi làm cho ông mất uy tín. Chỉ đưa tôi 5 đồng. Hôm nay tất cả thuốc bán giá gốc. Chu Ký từng lừa các bác, tôi dùng thuốc tốt bù lại. Chú Trường Phong ơi, cân cho tôi nửa cân Đảng Sâm, từ giờ nhà tôi bốc thuốc, chỉ tin mỗi chú thôi. Cân cho tôi 2 lạng Tam Thất, thuốc của lão Chu Bát Bì thất đức lắm, tôi không bao giờ dùng nữa. Ông chủ ơi, hôm nay chúng ta chẳng bán được gói thuốc nào. Câm mồm. Ông chủ, tôi chỉ lỡ lời thôi mà. Đồ vô dụng, mất 5 đồng rồi, cút đi. Trường Phong này, Trường Phong, cứ đà này, hôm nay không đủ thuốc bán đâu.
Thiếu thì lên núi hái thêm, chứ lòng người mà đã mất, thì có tiền cũng chẳng mua lại được. Cô đoán xem hôm nay bán được bao nhiêu? 86 đồng rưỡi đấy, cộng thêm số tiền tích góp trước đó, đủ 200 đồng vốn rồi. Thanh niên này, số tiền này, cô trả giúp tôi cho bác Triệu, ơn nghĩa thì trả dần cũng được, nợ tiền thì không được dây dưa, bố tôi không vội đâu. Tôi vội. Quy tắc đầu tiên của tiệm thuốc Trường Phong là phải song phẳng. Ngày mai, tôi sẽ đi thuê mặt bằng, tiệm thuốc Trường Phong phải dựng biển hiệu thôi. Thưa chủ nhiệm, cái gian hàng trống cạnh cửa hàng Cung Tiêu ấy, tôi thuê, tiền thuê một năm là 120 đồng, tôi xin đóng đủ một lần. Cậu là thanh niên ở Ngoại Long thôn à, muốn mở tiệm thuốc thật sao? Tôi mở tiệm thuốc vì cái tâm, người trẻ tuổi, có chí khí đấy, mặt bằng này cho cậu đấy. Cái nhà rách nát này, chuột còn chê nghèo, hôm nay nó rách, ngày mai nó sẽ là tiệm thuốc, sạch sẽ nhất Bạch Thạch Trấn, tọa bắc hướng nam, thông gió tốt, rất hợp để trữ thuốc. Tủ thuốc phải kê sát tường phía tây, tránh ẩm, để tôi vác tủ cho, quét vôi lại tường, đuổi chuột đi. Triệu đại phu, bác làm gì thế? Mở tiệm thuốc, không thể thiếu cái hồn, là cha tôi tự tay viết đấy. Triệu đại phu, 4 chữ này, tôi sẽ không để nó bị hoen ố, dựng biển hiệu thì dễ, giữ được mới khó, khó mấy cũng phải giữ. Ông chủ, nó mở tiệm thật rồi. Khai trương à? Tôi sẽ khiến ngày đầu khai trương, cũng là ngày đóng cửa tiệm. Đi báo cho đám nông dân trồng thuốc. Đứa nào dám bán thuốc cho Lý Trường Phong? Chu ký tôi đời này không thu mua hàng của nó nữa. Tiệm thuốc Trường Phong hôm nay khai trương, giá cả niêm yết rõ ràng, không bán thuốc mốc, không bán thuốc giả, không nhân lúc người bệnh mà tăng giá. Vì câu nói này của cậu, tôi là người đầu tiên mua hàng. Bác ơi, phần thuốc bác cần đây, đủ cân đấy ạ. Cứ cười đi, xem chú cười được mấy hôm. Không phải chúng tôi không muốn bán cho chú, ông chủ Chu đã lên tiếng rồi, ai bán cho chú, ông ta sẽ chặn đường sống của người đó. Cả nhà tôi trông chờ vào mấy đồng tiền thuốc này, đắc tội với ông ta không nổi đâu. Các bác có bán không? Tôi không ép. Nhưng tôi nói thẳng thế này, tiệm thuốc Trường Phong thu mua dược liệu, giá theo chất lượng, tiền trao cháo múc. Ông chủ Chu ép giá các bác 3 phần, tôi thu đúng giá thực. Người miền núi hái thuốc là lấy mạng đổi tiền, tại sao phải để kẻ chủ quán đen tối ép giá? Tôi bán cho chú, cùng lắm là sau này không đến chu ký nữa. Lý Trường Phong, chú cướp người hái thuốc, cướp khách hàng, là muốn dồn tôi vào đường cùng à? Ông không phải bị tôi dồn vào đường cùng, mà là bị cái tâm đen tối của ông dồn vào đấy. Trời Bạch Thạch Trấn này, trời chẳng nắng mãi đâu. Trường Phong, có chuyện rồi. Rét nàng bân ập đến rồi, trong trấn bao người nhiễm cảm lạnh, ông chủ Chu đã tăng ngược thuốc cảm gấp 5 lần rồi, bà con không mua nổi thuốc nữa, trẻ con sốt cao không hạ, hắn đang trục lợi trên nỗi đau người khác, thế mà cũng xứng làm nghề thuốc sao? Thanh niên, mang hết thuốc cảm trong kho ra, mang hết ra ngoài, mang hết đi, giờ nguồn thuốc đang cạn, chúng ta sẽ lỗ vốn mất, nhưng không thể để mất lương tâm. Trường Phong, bên tiệm Chu Kỳ ấy, một thang thuốc bán tận 3 đồng, anh không tăng giá thật sao? Không tăng, giá cũ bao nhiêu, giờ vẫn bấy nhiêu. Con tôi sốt mê sảng rồi, cho tôi xin trước được không? Cầm lấy đi. 3 bát nước sắc còn một, uống nóng đi, tiền nong tính sau, ai không có tiền cứ ghi sổ đó, cứu người là quan trọng nhất. Trường Phong, anh đang cứu mạng người đấy. Kinh giới trong kho, tô sắp hết sạch rồi. Cứ cố qua hôm nay đã, tối nay tôi vào núi, tuyết phủ kín núi rồi, anh không được đi. Họ cũng đang đợi thuốc, trẻ con sốt cao quá, có bớt chút nào không? Chê đắt thì sang tiệm Trường Phong mà xếp hàng, không tiền thì đừng đến đây. Người ta sang bên Trường Phong hết rồi, thuốc mình không bán được, nó bán giá gốc đấy, càng bán càng lỗ thôi. Đợi tủ thuốc nó trống trơn, tôi sẽ tăng giá gấp 10. Trường Phong hết thuốc rồi. Nhà tôi còn cụ già đang sốt đây này, Lý Trường Phong, lương tâm có đẻ ra thuốc được không? Giờ cúi đầu cầu xin tôi đi, tôi ban cho 2 gói bã thuốc, Chu Bát Bì. Nghe cho rõ đây, tôi không cầu xin kẻ lòng lang dạ sói, tuyết phủ kín núi, ông không về được đâu. Đêm nay tôi vào Thương Mang Sơn, trước khi trời sáng, tôi sẽ mang thuốc về, tôi sống lại kiếp này, không phải để nhìn bà con nghèo, phải khốn đốn trước cửa tiệm, anh tưởng mình làm bằng sắt chắc. Cả trấn đang chờ thuốc, không thể để anh liều mạng một mình, đừng nói nhiều, đi hướng đông đi, đằng đó còn cây phòng phong, nấu nồi thuốc lớn, người già, trẻ nhỏ uống trước, tay anh nứt nẻ hết rồi, cứu người trước đã. Trường Phong ơi, anh cứu con tôi rồi, tiệm thuốc cứu người, không nhận lễ vật này đâu, vùng ngoài Thương Mang Sơn sắp cạn kiệt rồi. Cứ hai thế này, núi sẽ chọc, thuốc cũng tuyệt chủng. Thuốc hoang dã không đủ, chúng ta tự trồng. Cha tôi có cuốn cổ thư về thảo dược, tôi sẽ mang về, trồng thuốc, đưa thảo dược từ núi về đồng bằng, sẽ chết hết đấy. Đất không hợp thì cải tạo đất, khí hậu không hợp thì dựng lều tre, người khác không dám làm, thì tôi làm người đầu tiên, hay lắm, đợi nó nướng hết ruộng lúa vào đó. Xem nó khóc thế nào. Đất này, đây là ruộng lúa của nhà mình đấy, lỡ không trồng được thì lấy gì mà ăn. Mẹ à, con muốn mảnh đất này mọc ra thuốc cứu người và mang lại cuộc sống ấm no. Nhìn gì, muốn cười thì cứ cười đi, đến lúc đó đừng có vác mặt sang xin hạt giống, trồng cỏ dại mà đòi phát tài, nhà họ Lý các người sắp húp cháo loãng rồi. Ông cười càng sớm thì sau này càng khó coi đấy. Mẻ hạt đảng sơn này mẩy lắm, thích hợp để thử nghiệm, rắc vài hạt dại mà tưởng phát tài. Ông tưởng ông trời là cha ông chắc.
Ông trời không phải cha tôi, nhưng đất là chỗ dựa tốt nhất cho người thật thà. Nhà tôi cũng không trồng ngô nữa, theo chú làm. Nhà tôi nữa, chú dạy thím với. Ai muốn trồng dược liệu, tôi đều dạy miễn phí. Ngoạ Long thôn, phải cùng nhau làm giàu. Mau ra đồng đi, có chuyện lớn rồi. Bệnh thối rễ rồi, lây nhanh lắm, thối đến tận gốc là mất trắng. Tôi đã bảo mà. Lý Trường Phong lấy đất của bà con, đem ra làm thí nghiệm, dược liệu chết hết rồi, nó đền sao nổi, đền tiền đi. Lý Trường Phong, tiền mua phân bón của tôi, đổ hết vào đây rồi, mất trắng rồi, cả nhà tôi sống sao đây? Chẳng phải chú bảo làm giàu được sao? Chú hại chúng tôi khổ quá rồi. Bà con bình tĩnh, Trường Phong không cố ý đâu, nhưng cả nhà tôi trông vào mảnh đất này mà, nếu đám dược liệu này mất trắng thật. Bà con theo tôi trồng thuốc. Tôi, Lý Trường Phong này, sẽ đền bù cho từng nhà. Ông lấy gì mà đền? Tôi lấy tiệm thuốc của tôi, lấy cả mạng tôi nữa. Anh cứ thức thế này sẽ đổ bệnh đấy. Cây thuốc héo rũ, tôi không được phép gục ngã. Trường Phong tìm ra rồi, bệnh khô đất, đất đỏ trộn cho bếp. Tưới vào là sống. Đất đỏ dầu khoáng, cho bếp điều hòa. Cứu được rễ cây. Tay anh xước hết cả rồi, dùng cuốc đi, cuốc chậm lắm, đây không phải bùn đất mà là mạng sống của bao nhà. Ba phần đất đỏ, 1 phần cho bếp. Hòa nước giếng. Không được đặc, đặc là cháy rễ đấy. Đất đỏ trộn cho bếp cứu thuốc. Lý Trường Phong mà làm được, tôi đi bằng đầu. Trường Phong, cậu đúng là lấy mạng ra cứu đất của chúng ta đấy, đừng khóc. Xách thùng lên, cây thuốc đang chờ nước đấy. Sắp mưa to rồi. Đất đỏ chưa ngấm vào rễ. Mỗi nhóm 3 người. Một người pha đất, một người đứng canh, một người trộn đất, một người tưới gốc, một người đỡ cây. Trong vòng 1 tiếng, phải tưới xong hết, nghe theo Trường Phong. Ai lười biếng, Tôn Cường tôi không để yên đâu. Thùng này cho luống phía đông, chỗ đó bệnh nặng nhất. Đừng tưới lên lá, tưới vào gốc, cứu người phải cứu tận gốc, làm người cũng vậy, cứ làm đi. Sáng mai vẫn chết sạch thôi. Sống rồi. Trường Phong, sống rồi. Sống rồi, cứu được mạng nhà tôi rồi. Trường Phong, thím trách lầm cháu rồi. Chẳng phải bảo đi bằng đầu sao? Cả làng đang nhìn đấy. Nhớ lấy, thuốc cứu được người. Cái miệng hại cái thân thì không cứu nổi đâu. Từ giờ trồng thuốc phải nghe theo quy củ, ai làm bậy tôi nhổ sạch mầm của cái đó. Qua đợt thiên tai này, cháu coi như đứng vững ở Ngoạ Long thôn rồi. Không chỉ đứng vững mà họ đã tin cháu rồi. Anh chính là Lý Trường Phong, tôi là Lý, quản lý Thiên Khang Y Dược, dược liệu đất Ngoạ Long thôn các người. Công ty tôi bao tiêu hết, lần này không phải loại cửa hàng nhỏ như tôi đâu. Cá lớn nuốt cá bé, ông chốt đi. Ông chủ Lý, giá gấp đôi, thanh toán tiền mặt. Điều kiện tốt thế. Điều khoản phụ là gì? Toàn bộ dược liệu Ngoạ Long thôn, Thiên Khang Y Dược chúng tôi bao tiêu hết. Phải dùng đồng loạt thuốc của công ty tôi, thuốc kích thích tăng trưởng mạnh, 3 tháng là thu hoạch, sản lượng tăng gấp 3. Đây là dược liệu đông y, chứ không phải cám lợn, kích thích thế thì hỏng hết dược tính, người ta uống vào bụng, ai chịu trách nhiệm? Ông chủ Lý à, làm ăn là phải nhìn vào lợi nhuận, đừng có lấy cái lương tâm ra dọa mình nữa, thuốc tốt mới là thuốc quý, thứ thuốc kích thích ấy. Dễ thì xốp rỗng, đó là cỏ độc. Một mẫu đất thu gấp 3, tiền tươi thóc thật đấy. Lý Trường Phong không làm, chúng tôi làm. Lý Trường Phong, cậu cứ giữ cái thói thanh cao nghèo nàn ấy đi, đừng có cản đường làm giàu của cả làng. Tiệm thuốc Trường Phong chỉ nhận dược liệu tự nhiên, dù tôi có phải đóng cửa, cũng không bao giờ bán một lá thuốc độc. Cậu sẽ phải hối hận đấy. Tôi thấy kẻ bán rẻ lương tâm kiếm tiền mới là kẻ phải hối hận thật sự. Ai muốn ký với Thiên Khang? Phân bón, thuốc kích thích tăng trưởng, chúng tôi cho các bác nợ trước. Đến vụ thu hoạch, chúng tôi mua lại giá cao, nợ phân thuốc lại còn được mua giá cao, thế này trả nhanh hơn ngồi đợi Trường Phong trồng kiểu cũ. Bà con làng xóm ơi, tiền thì kiếm được nhưng thuốc thì không được làm hỏng, dùng thuốc kích thích không chỉ hỏng một mẻ thuốc mà là hỏng cả cái danh tiếng Ngoạ Long thôn. Danh tiếng có ăn được không? Các bác cứ nghe nó, rồi có ngày húp cháo mà ăn. Ngày mai tôi cho cậu sáng mắt ra, xem Ngoạ Long thôn này nghe cậu hay là nghe theo đồng tiền. Ký vào đây, phân bón, thuốc kích thích, tôi cho người chở đến tận ruộng ngay. Thiên Khang Y Dược, đảm bảo, bao tiêu giá cao. Thấy chưa? Thế mới gọi là làm giàu. Cái kiểu trồng chậm chạp của Lý Trường Phong, vứt vào sọt rác từ lâu rồi. Không phải bác không tin cháu, nhưng nhà đang cần tiền gấp. Thằng bé sắp lấy vợ rồi.
chờ không nổi nữa. Thứ các bác ký hôm nay, chẳng phải hợp đồng làm giàu đâu, mà là giấy bán thân tự chịu rủi ro đấy. Giấy trắng mực đen ghi rõ, hàng không đạt chuẩn, tự chịu hết rủi ro. Các bác mù cả rồi à? Chú biết cái gì mà nói, công ty lớn thế, ai lừa chúng tôi làm gì? Trường Phong từng cứu chúng tôi vẫn nhớ, nhưng đâu thể nghe nó mãi được. Thiên Khang trả giá gấp đôi cơ mà. Các bác quên rồi sao, bệnh chết dễ là ai cứu? Thanh Niên, chúng tôi cũng chẳng còn cách nào. Anh rể, đừng cản nữa, ép giờ ép mỡ, ai nữa ép duyên, họ đã bội tín hủy hợp đồng. Hôm nay ai muốn đi, tôi không trách, nhưng sau này có chuyện gì, đừng bảo tôi không nhắc. Hơn nửa số nông dân đã hủy hợp đồng, kho mình không trụ được lâu đâu. Chao ôi, lòng người khó thắng nổi đồng tiền. Tôi không tin họ lại giàu lên nhờ thứ thuốc độc đó. Từ hôm nay, tiệm thuốc Trường Phong chỉ thu mua dược liệu nhà mình và những nhà biết giữ chữ tín. Không bán bậy bạ, có nghèo đói, cũng không làm việc thất đức. Lý Trường Phong, đợi 3 tháng nữa chúng tôi thu hoạch lớn, đến lúc đó đừng có khóc lóc cầu xin tôi bán thuốc cho, sống đến chừng này tuổi, phen này mới thực sự đổi đời, thấy chưa, trồng trọt khoa học mới là tương lai, một mẫu đất của tôi còn giá trị hơn 10 mẫu của Lý Trường Phong, cây mọc chậm, nhưng mùi thuốc rất đậm, dễ cắm sâu, dược tính mạnh. Lý chủ tiệm, nhìn hàng cực phẩm của chúng tôi đây này, một củ bằng 10 củ của ông, mấy cái thứ củi khô héo quất đó, mà cũng gọi là thuốc sao, ông nhìn xem, củ này đúng là khác hẳn. Đây không phải dược liệu tốt, mà là bị sưng nước, vỏ ngoài bóng bẩy, bên trong rỗng tuếch, chẳng còn chút dược tính nào, ông ghen ăn tức ở à, ông chỉ là thấy chúng tôi làm ăn được nên đỏ mắt thôi. Lý Trường Phong, ông chủ Lý à, thị trường chỉ nhìn vào sản lượng, chẳng ai quan tâm cái thứ dược tính ông nói đâu, dược liệu là để chữa bệnh cứu người, chứ không phải để ông ghi vào sổ sách, người bệnh thì biết gì chứ, dán cái nhãn vào, đóng cái dấu vào, tiền tự khắc chảy vào túi, giấy chứng nhận sao, ông có dám mang mớ thuốc F9 này lên huyện kiểm định không? Kiểm định thì kiểm định, nếu kết quả đạt chuẩn, ông phải công khai nhận thua trước mặt mọi người, Lưu Lại Tử, ông đừng có quá quắt, được, khi có kết quả kiểm định, ai bán thuốc độc, người đó phải xin lỗi công khai trước cả làng. Đây, mẫu kiểm định đây, phải tráo hàn dược phòng vào, đừng để Lý Trường Phong bắt thóp, tay chân để đâu đấy, ai cho phép các người tráo mẫu, hiểu lầm thôi, nếu không làm gì khuất tất thì sợ gì mẫu thật, kết quả ra rồi. Dược liệu F9, dư lượng kim loại nặng vượt mức, thành phần dược tính không đạt, cấm lưu thông làm thuốc, không thể nào, hoàng kỳ to thế này sao không đạt được, dược liệu chứ có phải củ cải đâu, cứ to là được à, chưa khô thì chữa bệnh thế nào, giờ thì sao, ai là kẻ bán cỏ độc. Thuốc của Trường Phong đều đạt chuẩn, tiền phân bón là tôi vay lãi cao đấy. Thuốc bị đốt hết rồi, cả nhà tôi sống sao đây? Trường Phong, thím đúng là mù mắt rồi, cậu cứu chúng tôi với, hợp đồng ghi rõ tự chịu rủi ro chất lượng, tôi nợ 8.000 rồi, tôi xong đời rồi, tôi có thể giúp các người tìm cách bù lỗ, nhưng hôm nay các người phải thế trước ông trời, trả lời tôi, dược liệu Ngọa Long thôn, sau này định trồng thế nào, trồng lối cổ, để cây tự lớn, không dùng thuốc kích thích nữa, anh Phong, tôi sai rồi, anh cho tôi vay tiền trả nợ đi, cứu bà con làng xóm, không cứu lũ chó, anh hại người, phá thuốc, vu khống, nợ này tự mà trả, Thiên Khang y dược phá sản rồi, giám đốc Lý chạy trốn trong đêm, bị bắt rồi, đáng đời, ông chủ Lý, tỉnh thành bùng phát dịch cúm, chúng tôi đã kiểm định dược liệu, chỉ có dược liệu cổ truyền của anh, dược tính ổn định, chỉ số đạt chuẩn, thưa chủ nhiệm, ông đến để thu mua à, mua hết, giá cao hơn thị trường 3 phần, bốc hàng ngay, nghe rõ chưa, Hoàng Kỳ gầy, đáng giá hơn đống cỏ độc béo mầm của các ông, thuốc tốt, đây mới đúng là vị của thuốc cứu người, quy tắc của cha ông ta, chưa hề mất chủ nhiệm, thuốc tôi bán được, nhưng có một điều, phải ưu tiên thuốc cho người bệnh, không được găm hàng tăng giá, số tiền bán thuốc này, trước tiên hãy trích ra một phần, trả lại cho bà con bị Thiên Khang lừa gạt, hoàn lại tiền vốn phân bón, cả tiền lãi mẹ đẻ lãi con nữa, tôi sẽ lên huyện nhờ người giải quyết, không ai được tự ý ký hợp đồng đen nữa, chúng tôi đối xử với cậu như vậy, mà cậu vẫn cứu chúng tôi sao, tôi cứu Ngọa Long thôn, chứ không phải cứu sự phản bội của các người, từ giờ ai còn đụng vào thuốc kích thích độc hại, tôi sẽ là người đầu tiên đuổi kẻ đó khỏi hợp tác xã, nghe theo Trường Phong đi, trồng thuốc theo lối cổ, bán thuốc bằng cái tâm, Lý Trường Phong, đừng có mà đắc ý, ông cướp khách của tôi, cướp cả người trồng thuốc của tôi, giờ còn muốn thâu tóm cả việc làm ăn trong huyện, không phải tôi cướp, là ông tự đánh mất lòng người thôi, ông chủ Chu, cứu tôi với. Đừng mang vận xui đến cho tôi. Ông chủ Lý, Hiệp hội Đông y tỉnh muốn gặp cậu. Nhưng tôi nhắc trước một câu, chỗ đó lắm chuyên gia, nhiều quy tắc, lại hay coi thường dân buôn thuốc quê mùa, thuốc tốt không sợ kiểm tra, người ngay không sợ bị soi, tôi sẽ đi. Trường Phong, từ hôm nay, nơi này không chỉ bán thuốc mà còn phải khám chữa bệnh cứu người, Triệu đại phu, quy tắc y quán vẫn như cũ. Thuốc thật, giá minh bạch. Người nghèo không từ chối. Chú Trường Phong, lần trước chân tôi bị đau khớp, may nhờ có các chú, biếu chú miếng thịt cải thiện bữa ăn, anh Lý, y quán không nhận quà đâu ạ, thịt thì chúng tôi nhận, còn trà bác cầm về đi, song phẳng, không phá lệ. Hai bác cháu đừng có tâng bốc nhau nữa, Trường Phong, xem mẻ xài hồ này đi, đã đủ độ chưa?
Mùi thơm ngấm vào trong, vị đắng không gắt chuẩn rồi. Có bác Trần kiểm soát, tôi kê đơn cũng tự tin hơn. Ông chủ, hôm nay chúng ta mới bán được 3 thang thuốc. Câm mồm. Ông chủ, hay là mình lại tung tin đồn đi, bảo thuốc của chúng nó không sạch, tin đồn phải có mồi nhử, cứ đợi đấy. Y quán càng đông người, đến lúc xảy ra chuyện, chúng nó càng thảm hại. Tôi cứ tưởng, ngày lành cuối cùng cũng đã tới. Triệu đại phu, Trường Phong ơi, cứu người với. Triệu đại phu, cứu cha tôi với, cứu cụ trấn trưởng với, đừng lay mạnh, đặt cụ lên giường, Thanh Niên, gọi Triệu đại phu đi. Cha, mau lại đây, cha mau lại đây. Mạch loạn như rắn bò. Đây là trúng độc cấp tính. Trúng độc, cha tôi 2 ngày nay, chỉ uống thang thuốc bổ khí của các người. Các người đã cho ông ấy uống thuốc độc gì? Không thể nào, thuốc là tôi tự tay bốc, thuốc của y quán mà lại gây chết người sao? Hôm qua mới bốc 3 thang. Mùi thuốc vẫn chuẩn, không hề ẩm mốc, không hề bốc sai, vấn đề không nằm ở thuốc, còn người cái gì nữa, cha tôi mà có mệnh hệ gì, tôi nhất định không tha cho y quán các ngươi, đã bảo rồi mà, thằng danh nhà quê mở y quán không tin được đâu, dược liệu có tốt đến mấy, bốc sai một vị cũng mất mạng như chơi, đóng cửa y quán đi. Đóng cửa đi, đền mạng đi, đừng để chúng hại người nữa, ngừng thuốc trước đã, trấn trưởng mà xảy ra chuyện, còn ai dám đến đây khám nữa. Đưa đến bệnh viện rửa ruột, giữ mạng rồi tìm nguồn độc. Tôi đi cùng. Anh không được chạy. Người ngã xuống ở y quán chúng tôi không chạy đâu, nhưng tôi cũng nói thẳng thế này, y quán Bạch Thạch không bán thuốc độc, sự thật thế nào, tôi nhất định sẽ làm rõ. Nhận được tin báo, y quán Bạch Thạch có dấu hiệu dùng dược liệu độc, điều tra ngay. Trước khi có kết quả điều tra, y quán tạm dừng hoạt động, toàn bộ dược liệu phải niêm phong kiểm tra, cục trưởng, dược liệu của chúng tôi chịu được kiểm chứng, trấn trưởng chúng độc chưa chắc do y quán, cha tôi uống thuốc của các người mới đổ bệnh, còn dám chối cãi à? Triệu đại phu, chết người rồi, đừng cứng miệng nữa, lương y như từ mẫu, nhận lỗi đi thôi. Người còn chưa chết, ông đã vội kết tội rồi sao? Chu ông chủ, ông đợi ngày này lâu lắm rồi nhỉ? Tôi chỉ lo cho bà con làng xóm thôi. Tôi hành nghề nửa đời người, chưa từng hại ai. Đừng qua chỗ Trường Phong nữa, sợ xảy ra chuyện, trấn trưởng đã ra nông nỗi này rồi, ai còn dám uống thuốc nữa. Chu Bát Bì ép giá, phá thuốc, tôi chẳng sợ, Thiên Khang y dược ép thôn, tôi cũng chẳng lùi, nhưng nhát dao này đâm trúng mạng sống y quán. Có phải tôi đã bốc nhầm thuốc rồi không? Nếu chính tôi hại lão trấn trưởng, tôi biết làm sao đây? Thanh Niên, nhìn vào mắt tôi này. Cách cô bốc thuốc, tôi hiểu rõ nhất. Không phải cô. Nhưng thuốc là từ tay tôi đưa ra. Thuốc không sai, thang cũng không sai, vậy nguồn độc chắc chắn nằm trên người lão trấn trưởng. Anh định đi đâu? Nhà lão trấn trưởng, đêm nay tôi sẽ làm rõ sự thật. Thang thuốc, dược liệu, cách sắc đều không vấn đề. Thứ khiến người ta trúng độc chắc chắn là thứ ăn vào miệng. Nó vào thật kìa. Cứ để nó tra. Càng tra càng giống kẻ trộm chột dạ. Vị thuốc thuần khiết, không có mùi lạ. Không thể sai được. Sai một bước, Thanh Niên và Triệu đại phu tiêu đời. Ô đầu quả. Trong đồ của ai?
Lý Trường Phong, y quán của anh hại chết cha tôi, còn dám mò đến nhà tôi ăn trộm à? Bắt lấy thằng trộm. Lý Trường Phong đến tiêu hủy chứng cứ rồi. Nhìn cho kỹ, đây là quả ô đầu, trước khi cha ông phát bệnh có phải đã ăn quả dại trên núi không? Tôi không biết. Đừng nghe nó chối tội, chắc chắn là nó mang thứ này đến. Tôi còn chưa hỏi. Sao ông biết đây là cái gì? Trấn trưởng không phải bị thuốc của y quán làm hại, mà là do quả ô đầu, nó xung khắc với thuốc bổ trong thang bổ khí, khiến độc ngấm vào tạng phủ. Giờ muốn cứu người, phải tìm được Tuyết Kiến Thảo để giải độc, thế tìm ở đâu? Vách đá phía bắc Thương Mang Sơn, sau mưa mới có trồng cái đá. Vách bắc trơn trượt, trời mưa bão mà leo lên đó thì 9 chết một sống. 9 chết một sống còn hơn ngồi chờ chết. Anh lại định một mình đi nộp mạng à? Trấn trưởng không trụ được lâu đâu, Tuyết Kiến Thảo ở kẽ đá dâm vách bắc, mặt sau lá có vân bạc, rễ tuyệt đối không được đứt, đứt rễ là mất hết dược tính. Anh mà còn ngã xuống nữa là, tôi đánh chết anh đấy. Chậm thôi, đá lỏng rồi. Thấy rồi, thả thêm nửa trượng nữa. Không được đứt rễ, tâm tĩnh, tay mới vững. Chẳng sợ bệnh tật gì, tôi giữ được. Lấy được cỏ rồi, kéo tôi lên. Ông trời, mạng này ông không lấy được đâu. Anh giữ cỏ còn hơn giữ mạng. Không có cỏ, trấn trưởng không sống nổi. Ô đầu quả xung khắc rồi, độc đã ngấm vào tạng phủ, rễ Tuyết Tiên Thảo còn nguyên, sắc ngay đi. Thanh niên, nhóm lò đi. Thuốc này thật sự cứu được cha tôi sao? Muốn cứu cha thì im miệng, tránh ra. Ông chủ, nó tìm được thuốc giải thật rồi. Tìm được cũng chưa chắc cứu sống nổi. Chỉ cần lão trấn trưởng chết, y quán này không ngóc đầu lên được đâu. Trường Phong, đưa vào đi. Nhịp tim bệnh nhân yếu lắm rồi. Dù nguy kịch thế nào cũng phải cứu bằng được. Rễ Tuyết Kiến Thảo còn nguyên vẹn, dược tính vẫn còn, thanh niên, dùng châm bạc giữ tim cho ông ấy. Trường Phong, cho uống thuốc đi. Cha tôi đã thế này rồi, còn uống được thuốc sao? Nếu có mệnh hệ gì, câm miệng, cha anh còn hơi thở, thì đừng có mà khóc tang trước. Cha, nếu lão trấn trưởng mà mất thật, y quán Bạch Thạch chắc chẳng mở nổi nữa đâu. Tôi đã bảo mà, Lý Trường Phong chỉ là thằng nhà quê giả danh thần y, phen này hại chết lão trấn trưởng rồi, chẳng lẽ thuốc của y quán có vấn đề thật, hay là từ giờ đừng đến y quán Bạch Thị nữa, sợ quá đi mất. Danh tiếng của y quán, biển hiệu của y quán, tất cả những gì Trường Phong liều mạng giữ gìn đều đặt cược cả vào bát thuốc này. Thuốc đã uống được 5 phút rồi, tình hình vẫn chưa ổn định. Lý Trường Phong, cha tôi mà có mệnh hệ gì, tôi liều mạng với anh. Cha anh đang giành giật từng giây để cứu sống, anh làm ầm ĩ lúc này. Là muốn tiện ông ấy đi đấy à? Độc tính đã giảm rồi, Tuyết Kiến Thảo có tác dụng rồi.
Mạch đập lại rồi, thật sự đập lại rồi, nhịp tim ổn định rồi, bệnh nhân qua cơn nguy kịch rồi. Thế nào, ông trấn trưởng đã? Đừng trách y quán. Ông trấn trưởng tỉnh rồi. Thật không phải tại thuốc của y quán. Chú Trường Phong ơi, tôi sai rồi, tôi không nên đổ oan cho các chú. Vừa nãy ai bảo y quán Bạch Thạch hại người? Đứng ra đây nói lại xem nào. Ông trấn trưởng tỉnh rồi, nhưng y quán vẫn còn bị niêm phong. Ngày mai chúng ta phải nói rõ trước mặt cả trấn, phải làm sáng tỏ vụ oan sai này. Ông trấn trưởng, ông chắc chứ? Việc trúng độc không phải do thuốc của y quán Bạch Thị, là tôi tự hái quả dại sau núi ăn. Uống thuốc bổ khí xong mới phát bệnh, thuốc của thầy Triệu không sai. Trường Phong cũng không sai. Thầy Triệu, chú Trường Phong, tôi đã đổ oan cho các chú rồi, tôi không phải con người nữa. Này, đứng dậy đi. Người không sao là tốt rồi. Qua kiểm tra, thuốc ở y quán Bạch Thạch đều đạt chuẩn. Trấn trưởng trúng độc do ăn nhầm quả ô đầu. Không liên quan tới y quán. Tôi đã bảo mà, Trường Phong không bán thuốc độc đâu. Đúng thế, phải đấy, chuẩn rồi. Hôm qua thằng Chu Bát Bì là đứa gào to nhất nhỉ? Nó chỉ mong y quán đóng cửa thôi. Tôi cũng chỉ vì lo cho bà con thôi mà. Ông chủ Chu à? Lần nào ông tung tin đồn cũng bảo vì bà con cả, cái miệng ông, sớm muộn cũng hại chết ông thôi. Chân bác Trần đây, là do hồi xưa đi hái thuốc bị ngã gãy, chữa không khỏi đúng không? Bác ấy dạy tôi hái thuốc, cứu mẹ tôi, cũng cứu cả mạng tôi nữa. Làm gì thế? Tôi chưa phế đâu nhé. Bác Trần thu dọn hành lý đi, mai lên tỉnh chữa chân. Cái chân thối này của tôi 30 năm rồi, hỏng hẳn rồi, lên tỉnh chữa bệnh tốn kém lắm, đừng lãng phí tiền. Bác chuyển hết nghề hái thuốc cho cháu, chưa bao giờ bác chê tôi phí phạm cả, giờ đến lượt cháu rồi, bác không được từ chối, vé cháu mua xong cả rồi. Bác Trần ơi, sáng mai chúng cháu đưa bác lên tỉnh. Tôi là lão quẻ, làm khổ các cháu làm gì? Bác Trần, trước bác đưa Trường Phong lên núi, giờ chúng cháu đưa bác lên tỉnh, thế mới công bằng. Trên đường đừng để bác Trần bị lạnh, đến viện cứ nói lý lẽ trước, đừng có hở ra là cãi nhau với bác sĩ, nói được thì nói, không được thì mới cãi. Biết ngay là ông sẽ nói thế mà. Gãy xương cũ 30 năm rồi, xương đã liền sai lệch. Không chữa được đâu, về đi, bác sĩ ơi, bác sĩ xem kỹ lại giúp cháu với, nắn chỉnh xương cũng được ạ, chúng cháu không ngại tốn kém đâu, đây đâu phải chuyện tiền nong, rủi ro lớn lắm, đừng làm mất thời gian của bệnh nhân khác, người tiếp theo. Bác sĩ còn chưa xem kỹ mà, cho chúng tôi về, hỏng 30 năm rồi còn muốn đứng dậy. Nằm mơ cũng phải có chừng mực thôi. Trường Phong, thôi đi cháu, bác đành chịu số phận thôi. Cháu không chịu, hôm nay không chữa được ở đây, mai cháu đổi chỗ khác, tỉnh không chữa được thì cháu sẽ đi thành phố lớn. Ai bảo không chữa được, gặp ca khó là đùn đẩy. Ông mặc áo trắng mà nói năng nhẹ tênh nhỉ. Tề lão, sao bác lại tới đây? Mùi thuốc trong túi thơm này, cửu chế hoàng tinh. Ai bảo chế thế? Tôi tự mày mò thôi ạ. 9 lần trưng, 9 lần phơi, hỏa hầu không sai một ly, đây không phải mày mò đâu, đây là cổ pháp đã thất truyền. Ông bạn già, để tôi xem cái chân này cho. Xương liền lệch, cơ teo hết rồi. Quả là khó thật. Tôi đã bảo đừng cố nữa mà. Không phải là không được. Tề lão, chữa được thật à? Nắn chỉnh lại xương, sau đó dùng bài thuốc nối gân liền xương điều dưỡng, rồi kết hợp tập phục hồi, có cơ hội đi lại vững vàng. Cái chân già này còn đứng thẳng được sao? Tay nghề của bác không thể thất truyền, bác cũng không được phép nhận thua. Tề lão, phẫu thuật rủi ro lớn lắm. Nhớ thất bại thì sao? Sợ thất bại mà không làm gì cả à? Người bệnh đến đây là cầu bác cứu chữa, chứ không phải để nghe bác bảo về nhà chờ chết. Phí phẫu thuật không rẻ đâu.
Thời gian hồi phục cũng lâu, bao nhiêu tiền cháu cũng chữa. Trường Phong. Vì dạy cháu hái thuốc, bác đã dốc hết vốn liếng rồi. Giờ cháu lấy tiền tiệm thuốc chữa cho bác là lẽ đương nhiên. Trần Thúc, bác đừng nói vậy. Đợi chân bác khỏi, còn phải về thôn để còn mắng chúng cháu hái thuốc không vững tay chứ. Nếu bác không xuống được bàn mổ, cháu đừng buồn. Bác bớt nói gở đi, bác còn phải về Ngoại Long thôn dạy đồ đệ, còn phải trông cậy vào cháu, đưa dược liệu Ngoại Long thôn ra tỉnh. Ca mổ này tôi sẽ đích thân theo sát. Chỉ cần bác muốn sống, ông trời cũng chẳng dám thu mạng bác đâu. Trời thương, tổ tiên phù hộ là được rồi. Hãy giữ lại cái chân cho bác Trần. Bác Trần ơi, lần này, để con giành lại bác từ tay tử thần. Trường Phong, sao tôi thấy sợ hơn cả lúc leo vách đá thế này, vì lần này thứ đang treo lơ lửng là 30 năm cuộc đời của bác Trần. Cụ Tề, phẫu thuật thành công rồi, xương đã nối lại được rồi, giờ chỉ chờ hồi phục thôi. Chậm thôi, đặt chân xuống đi bác. Đứng được thật rồi, đứng vững rồi, 30 năm rồi, tôi cứ ngỡ, cả đời này cứ phải lê lết như vậy. Đi lại mới chỉ là bước đầu thôi, sau này còn phải dùng thuốc dưỡng gân cốt nữa, cái tài bào chế thuốc cổ truyền của ông cũng nên truyền dạy cho nhiều người hơn đi. Trường Phong, bác Trần sao rồi? Phẫu thuật thành công rồi, hôm nay bác ấy đã vịn song song đi được vài bước, tốt quá rồi, tôi đi báo cho mẹ và bác sĩ Triệu ngay đây. Thanh Niên, đợi tôi về, còn một việc lớn phải làm. Việc lớn gì thế? Đưa dược liệu Ngoại Long thôn lên tỉnh. Trường Phong, tỉnh không phải Bạch Thạch trấn đâu, thuốc của các cậu tốt thật, nhưng muốn vào giới dược liệu trên tỉnh chẳng dễ dàng gì đâu, cần thư giới thiệu của hội trung y trên tỉnh, mà đám người đó mắt cao hơn đầu, chúng coi thường dân buôn thuốc lẻ, lại càng khinh cách bào chế thủ công, người trên tỉnh ấy miệng lưỡi sắc hơn dao, mắt nhìn tận trời xanh. Trường Phong, họ sẽ làm nhục cậu đấy, ai dám làm nhục tôi đấm kẻ đó. Anh rể, trên tỉnh không chỉ dùng nắm đấm được đâu, tôi sẽ cho họ tận mắt thấy thế nào là thuốc thật. Họ khinh tay nghề của bác Trần, tôi sẽ bắt họ phải công khai xin lỗi. Nhớ kỹ, đừng chỉ nói chuyện tình cảm, hãy cho họ thấy thực lực. Thuốc không sợ kiểm chứng, người không sợ bị soi. Ngoại Long thôn à, lũ chân lấm tay bùn cũng đòi vào giới dược liệu tỉnh, cứ để họ tới, tôi muốn xem thử đồ nhà quê làm sao bước chân vào trốn sang trọng. Trường Phong, nơi này trông còn sợ hơn cả phủ quan huyện, thuốc tốt thì chẳng ngại chỗ lớn. Cậu là người cụ Tề tiến cử tới. Người Ngoại Long thôn à, y quán Bạch Thạch. Hôm nay tôi mang dược liệu bào chế theo lối cổ của Ngoại Long thôn tới, mời hiệp hội xem qua, thuốc quê mà cũng đòi vào tỉnh. Đưa ra đây xem nào. Hoàng tinh cửu trưng cửu sái, hỏa hầu chuẩn xác từng ly, 9 lần trưng, 9 lần phơi, nồi đất, cách làm quê mùa mà cũng dám gọi là cổ pháp. Giờ ở tỉnh người ta chuộng hiện đại hóa, máy móc kiểm định, kiểm soát nhiệt độ, có luận văn khoa học bảo chứng. Mấy gã chân lấm tay bùn các người đã biết hết chữ chưa đấy? Tưởng đang đi chợ quê à, bán rễ cây mà tưởng mình là thần y à? Không có báo cáo tiêu chuẩn, không có luận văn đại học, ai dám dùng? Xảy ra chuyện, các người gánh nổi không? Thưa các vị, thuốc không chữa bệnh bằng luận văn, mà là nhờ dược tính để cứu người. Thuốc của Ngoại Long thôn từng cứu lão trấn trưởng, từng cứu người bệnh cúm, cũng cứu được bao người nghèo. Mấy gã nhà quê mà dám lên tỉnh làm càn à? Cầm đống cỏ rác của anh cút ngay, ông dám đụng vào tôi à? Bảo vệ đâu? Chúng ta đi thôi. Chủ tịch Triệu, ông cứ ngỡ là khinh người nhà quê, cứ chê người ta không học hành. Ông có dám cáo với tôi không? Anh thì có tư cách gì cáo với tôi? Dùng ngay dược liệu ở đây, đấu phân biệt thuốc trước mặt mọi người. Đám học cao hiểu rộng các người, nếu thua tôi, phải xin lỗi bác Trần, xin lỗi người trồng thuốc Ngoại Long thôn. Thầy, để con. Hôm nay tôi cho thằng nhà quê này biết thế nào là quy củ ở tỉnh. Lý Trường Phong, tôi là nghiên cứu sinh Đại học Y Dược tỉnh, giám định viên trẻ nhất hiệp hội. Anh còn chẳng biết cổng trường đại học ở đâu mà cũng đòi đấu thuốc à? Học cao là có quyền chửi người à? Học vấn chưa chắc cứu được người, nhưng ít nhất chứng minh được tôi không phải kẻ đào cỏ dại trong rừng. Chửi tôi thì được, đừng làm nhục nghề thuốc. Mấy cái gọi là cổ pháp của ông, theo quy chuẩn mới của chúng tôi, đều là hàng rủi ro, không đạt chuẩn. Theo quy định mới, dược liệu phải sấy bằng máy, thái lát và đóng gói đồng bộ. Cái kiểu sờ tay, ngửi mũi, phơi sấy thủ công này chỉ là đồ lạc hậu. Ông làm gì đấy? Đôi tay của bác Trần đây, hái thuốc 30 năm, bào chế 30 năm. Ông có thể không hiểu, nhưng không được trà đạp, sót à? Thế thì ôm đống thuốc cỏ về làng mà khóc. Mọi người xem này, đây là cao nhân dân gian, mà cụ Tề hết lời tiến cử đấy, không báo cáo, không giấy phép, mang sọt thuốc cỏ đến làm loạn hội đồng. Loại người này mà vào thị trường tỉnh, chính là vô trách nhiệm với bệnh nhân. Thuốc dân gian hại người còn chưa đủ sao? Được, nếu các người nói dược liệu Ngoại Long thôn không xứng vào tỉnh, hôm nay, ngay tại đại sảnh này, tôi chính thức thách đấu, thi bào chế dược liệu, dược tính thật giả, tùy các ông ra đề. Tôi, Lý Trường Phong, nếu thua, dược liệu Ngoại Long thôn vĩnh viễn không vào tỉnh thành. Thế nếu cậu thắng thì sao? Ông phải công khai xin lỗi Trần Thúc.
Láo xược, cậu là cái thá gì, mà dám bắt thầy tôi cúi đầu, kẻ nhục người. Người tất nhục lại. Mang thuốc ra đây, lấy hết đống dược liệu khó phân biệt nhất trong kho ra, mang hết ra, tôi sẽ cho nó thua đến mức phải cút khỏi đây. Ở đây có tổng cộng 36 vị thuốc dễ nhầm lẫn, Nam Sa Sâm và Bắc Sa Sâm, Xuyên Ngưu Tất và Hoài Ngưu Tất, Trích Hồng Hoa và Thục Hồng Hoa, Khương Bán Hạ và Pháp Bán Hạ, cậu chỉ cần nhận sai một vị là coi như thua. Trường Phong, mấy thứ này nhìn y hệt nhau mà, dược liệu cũng biết chọn người, kẻ chột dạ mới thấy chúng giống nhau, đã khoe khoang cổ pháp ngửi thuốc phân tính, thì bịt mắt mà phân biệt đi, dám không? Các vị đều nghe thấy rồi đấy. Lý Trường Phong tự viết chiến thư, bịt mắt phân thuốc, sai một vị, dược liệu Ngọa Long thôn cút khỏi tỉnh thành, đừng mắc mưu khích tướng của chúng. Bác Trần, bác từng dạy cháu, thuốc trước khi dùng phải qua tay, qua mũi, qua tâm, mắt chỉ là cửa ải nông nhất thôi. Bắt đầu. Bắc Sa Sâm, chất giòn, mặt cắt có bột, mùi hơi ngọt, không phải Nam Sa Sâm, chính xác. Hoài Ngưu Tất, cong nhỏ, chất cứng, mùi hơi ngọt, mặt cắt vàng trắng. Xuyên Ngưu Tất, mùi đục hơn, vỏ thô hơn, chính xác. Bịt mắt mà vẫn chuẩn thế sao? Nó có học thuộc đề trước không đấy? Ba vị cuối đều là đề thi cấp chuyên gia của hội, tay đổi khay đừng có run. Thuốc chưa loạn mà lòng ông đã loạn rồi. Bớt nói nhảm, tiếp tục đi. Đây không phải đề thi, đây là thuốc hỏng hại người. Hồ ngôn loạn ngữ, đây là hàng có sổ sách trong kho của hội. Thục Địa Hoàng, sao lại là thuốc hỏng? Thục Địa Hoàng phải trưng phơi lâu ngày, sắc đen như mực, chất dẻo như cao, mặt cắt bóng dầu, mùi thơm trầm, không gắt. Lô này của các người ngoài đen trong xám, vị ngọt sộc lên mũi, mùi thuốc chỉ bám ngoài da. Đây là hàng sông lưu huỳnh rồi tẩm đường. Thục Địa giả, dược tính mất hết đã đành, dùng lâu hại tỷ vị, người bệnh dùng vào chỉ có hại thêm. Trong kho của hội, sao lại có thứ này? Không thể nào. Ông dựa vào đâu mà nói thế? Thuốc tốt không nhìn bao bì, chẳng nhìn con dấu, phải xem dược tính còn hay mất. Một là ngửi, thấy mùi ngọt sộc lên, hai là sờ, dẻo mà không chắc, tay dính bết, ba là đốt. Đúng mùi lưu huỳnh, 36 vị đều đúng. Cả thuốc giả cũng nhận ra. Dù ông có nhận ra vài vị đi nữa, cũng chẳng chứng minh được gì. Dược liệu Ngọa Long thôn các người đạt chuẩn, cậu không có báo cáo hiện đại, không có luận văn học thuật. Đến tận bây giờ, cậu vẫn chỉ biết lấy giấy tờ ra đè người. Một bên là thuốc giả treo đầy bằng cấp của các người, một bên là thuốc thật Trần Thúc bào chế 30 năm, bằng cả tâm huyết. Rốt cuộc ai mới không xứng vào tỉnh thành? Trường Phong, đủ rồi, chưa đủ. Nỗi nhục bác phải chịu, nỗi nhục bà con Ngọa Long thôn phải chịu. Hôm nay phải đòi lại tất cả. Bảo vệ, đuổi thằng phá rối hội này ra ngoài, mau lên. Ai dám đụng vào anh em tôi? Thua không nổi nên gọi người đuổi à? Đây là thể diện của hội tỉnh thành sao? Thể diện chỉ dành cho người có thân phận, cậu không xứng. Ai dám đụng vào nó một sợi tóc? Lũ bất hiếu các người. Định làm nhục mặt Đông Y đấy à? Sư phụ, sao người lại tới đây? Thằng lang băm nhà quê này đang quậy phá ở hội, con đang định. Đồ khốn nạn, chính ông mới là kẻ ếch ngồi đáy giếng. Tôi đã đứng ngoài xem hết cả rồi. Chú Trường Phong, 36 vị, đúng cả, cậu ấy còn tìm ra thuốc giả trong kho cho các người. Ông không biết xấu hổ à, mà còn dám đuổi ngươi. Thầy ơi, con nhất thời hồ đồ, cái ông hồ đồ là cái tâm, gốc của Đông Y là thuốc, là người, là sự kính sợ, chứ không phải ở ghế sofa, cà phê, hay mấy tờ giấy chứng nhận kia. Thầy Lý, chú Trần, hôm nay để chú chịu nhục rồi, là tôi dạy dỗ không nghiêm. Cụ Tề, cụ đừng nói vậy, người làm thuốc chỉ mong thuốc tốt không bị trà đạp. Ông chủ Lý, tôi là Vương Kiến Long, chủ tịch tập đoàn Dược phẩm Tế Thế tỉnh. Chủ tịch Vương Kiến Long, cuộc thi phân biệt thuốc hôm nay, tôi đã chứng kiến toàn bộ. Chủ tịch Vương, tập đoàn chúng tôi cần không phải thuốc bao bì đẹp mã, mà là thuốc thật, cứu được người bệnh. Tôi muốn ký hợp đồng cung ứng độc quyền với Ngọa Long thôn. Đơn hàng đầu tiên là 10 vạn, 10 vạn. Chủ tịch Vương, hợp tác thì được, nhưng tôi có 3 điều kiện. Mời ông nói. 1. Không ép thuốc chín sớm. 2. Khanh ép giá. 3. Ưu tiên thuốc cho người bệnh, không được găm hàng thổi giá. Chốt. Trường Phong, thuốc Ngọa Long thôn mình vào được tỉnh thật rồi. Đây mới là bước đầu thôi. Cái gì? Lý Trường Phong giành được đơn hàng 10 vạn ở tỉnh. Ông chủ, thế là chúng ta tiêu đời rồi sao? Tiêu đời? Chu Bát Bì này chưa xong đâu. Nó dám leo lên cao à? Tôi sẽ cho nó ngã từ trên cao xuống. Ông chủ Lý, cụ Tề đòi bãi chức phó hội trưởng của tôi. Cầu cậu nói giúp tôi một câu. Lúc ông sỉ nhục bác Trần, ông có nghĩ đến ngày hôm nay không?
Chú Trường Phong, đơn hàng 10 vạn hộp đầu tiên của tập đoàn Tế Thế, chỉ là bắt đầu thôi, chúng tôi quyết định tại Ngoại Long thôn xây dựng cơ sở mẫu dược liệu cổ truyền, tốt quá, cái xó núi nghèo này sắp đổi đời rồi. Từ hôm nay trở đi, Ngoại Long thôn trồng dược liệu tập trung, chế biến tập trung, kiểm định tập trung, ai giữ đúng quy củ, người đó cùng tôi làm giàu, ai dám ép chín, pha tạp. Lý Trường Phong tôi là người đầu tiên không thu mua, Lý Trường Phong tôi không bao giờ nhận. Cơ sở thí điểm, ông muốn dẫm lên tôi để leo cao à? Tôi sẽ khiến ông ngã dập mặt. Ông chủ, định hủy thật sao? Đây là hàng của tỉnh đấy, bị bắt là chịu tội đấy, phá kho của nó đi, không giao được đơn hàng là nó tiêu đời. Chu Bát Bì, tôi đợi ông lâu lắm rồi. Không phải tôi, là ông chủ chú ép tôi, khốn nạn. Đây là muốn đập bát cơm của cả làng, ông cướp của người trồng thuốc, phá dược liệu, tung tin đồn thất thiệt, tôi đều đã chừa đường lui, nhưng ông dám phá kho, là lấy mạng cả làng ra làm trò ác. Ông lừa tiền thuốc của chúng tôi, hại chúng tôi uống thuốc giả, giờ còn muốn đốt kho. Loại người này phải đi tù. Lý Trường Phong, cậu đừng có tuyệt tình như thế, tôi đưa tiền cho ông, tôi nhường lại tiệm thuốc Chu Ký cho ông. Tiệm của ông, tôi thấy bẩn. Ông tha cho tôi một lần đi, chúng ta đều làm nghề thuốc cả mà, làm thuốc phải làm người trước, ông không xứng. Tiền thì kiếm được rồi, nhưng bài thuốc cổ phải truyền miệng mới giữ được. Thân già này còn dạy được mấy năm nữa. Vậy chúng ta không giấu nữa, ngày mai mở lớp học thuốc buổi tối. Bà con làng xóm ơi, từ tối nay, tại sân sau tiệm thuốc Bạch Thạch mở lớp học thuốc miễn phí, ai muốn học nhận thuốc, trồng thuốc, bào chế thì đến, không lấy một xu, dạy miễn phí. Đây là nghề kiếm cơm đấy. Trường Phong đang đem bát cơm đi cho người khác đấy, của tổ tiên càng giấu càng mất, càng dạy càng sống. Đăng ký trước, tối mang giấy bút đến, ai không biết chữ cũng cứ đến, tôi dạy, ai dám quậy phá, Tôn Cường tôi sẽ ném cổ nó ra ngoài. Nhìn dễ để đoán khí thuốc, thuốc trồng dưới đất, lương tâm trồng trong lòng người. Sân nhà Trường Phong sắp không chứa nổi người rồi, chợt thì ta mở rộng thêm, chỉ cần có người muốn học, tôi tán ra bại sản cũng dạy, thằng danh con mà cũng đòi mở lớp, chút kiến thức nông cạn của cậu mà cũng gọi là truyền nghề sao? Thưa các bậc tiền bối, cháu còn non kém, tất nhiên không dám múa rìu qua mắt thợ, đã biết mình non kém thì dẹp cái lớp học đêm này đi, đừng có làm hỏng thế hệ sau, lớp học không thể dẹp, nhưng nếu các bác thấy cháu dạy chưa tới, cháu xin nhường lại bục giảng, mời các bác đứng lớp, cậu chịu nhường học trò cho chúng tôi sao? Chỉ cần là bản lĩnh thật, chỉ cần cứu được người, ai dạy cũng được, cậu nhóc này biết cách ép người đấy. Tối nay tôi chỉ hỏi một câu, các bác đến đây để chất vấn tôi, hay là đến để truyền nghề? Muốn tôi dạy à? Phải qua ải này đã. 30 vị thuốc trộn lẫn, nửa tuần hương phải phân loại xong. Sai một vị thôi, lớp học của cậu dẹp ngay lập tức. Nhận thuốc không phải trò múa mép. Bắt đầu đi cháu. Trường Phong, khó quá đấy. Các bác chịu ra đề, là muốn ở lại rồi, khó mới tốt. Bắc Sài Hồ, đầu dễ chặt. Ngân Sài Hồ, chất xốp vị nhạt. Khương Bán Hạ, vị cay sộc mũi. Pháp Bán Hạ, tính khô đã dịu. Đúng hết rồi. Cả năm bào chế cũng phân được. Tốt, tốt lắm. Xem cái này nữa. Đây là đương quy nhưng bị ẩm mốc rồi, lại còn sấy lửa vội, bề ngoài thế thôi, trong mốc hết, không dùng làm thuốc được. Gói thuốc này tôi cố tình thử cháu đấy, cháu không bị danh tiếng dọa sợ. Hiệu thuốc cũ Bạch Thạch Trấn, xin được dạy ở lớp đêm, tôi cũng tham gia. Chu Bát Bì, tiền hàng nợ chúng tôi bao giờ trả? Ông bán thuốc giả bị bắt rồi, tiệm bị niêm phong rồi, còn định quỵt nợ à? Đợi tôi gượng dậy, tôi nhất định sẽ gượng dậy. Ông chủ, tôi cũng đang bị chủ nợ đuổi giáo giết, ông cứu tôi với. Cút, trước đây ông chửi chúng tôi nghèo hèn, giờ biết mùi không ai cứu là thế nào rồi chứ. Từ hôm nay, Ngụy Long thôn không chỉ bán thuốc mà còn dạy nghề thuốc, không chỉ làm giàu một đời mà còn truyền lại cho đời sau. Cậu ấy thực sự đã biến một khe núi thành một con đường lớn. Thanh Nghiên, mai cô đừng ra tiệm thuốc. Tại sao? Tôi phải đến nhà cô, làm một việc còn căng thẳng hơn cả leo vách đá. Anh leo vách đá còn chẳng run chân, giờ lại run cái gì, im miệng. Thanh Nghiên là cô gái tốt. Trường Phong mà dám bắt nạt con bé, tôi là người đầu tiên không tha cho nó. Lý Trường Phong, cậu lấy gì đảm bảo để con gái tôi được sống sung sướng với cậu? Tôi không dám hứa cả đời không gặp sóng gió, nhưng tôi xin hứa, có tôi bát cơm thì Thanh Nghiên có bát cơm nóng, có tôi mạng sống này, tôi sẽ bảo vệ cô ấy cả đời bình an. Sổ sách cứ để cô ấy giữ, việc lớn trong nhà cô ấy quyết. Được, đám cưới này, tôi đồng ý. Chu Bát Bì, ông bị tình nghi bán thuốc giả, chèn ép người làm thuốc, âm mưu phá hoại kho hàng, đưa đi điều tra theo pháp luật. Lý Trường Phong, ông chủ Lý, tôi sai rồi,
anh nói giúp tôi một câu đi, tôi xin dâng tiệm thuốc chu ký, nhà cửa, tiền bạc, tất cả cho anh hết, anh tha cho tôi lần này, anh Trường Phong ơi, sau này tôi xin làm trâu làm ngựa cho anh coi như thả một cái rắm, tha cho tôi đi, lúc phá thuốc của tôi, các người đâu nghĩ đến hôm nay, lúc đốt kho, các người càng không nghĩ đến hôm nay, tôi biết sai thật rồi, giờ ông mới biết đau à? Hôm nay phải ngồi mâm trên. Ông chủ Lý, sau này sổ sách tôi giữ, nếu giấu quỹ đen, tôi sẽ tôi dùng cái cân đồng này tính sổ với anh, sổ sách của tôi là của em hết, làm gì còn quỹ đen nào nữa, nộp hết. Đời này thế là viên mãn rồi. Một tạ ơn núi xanh, nhất tạ núi xanh nuôi thuốc. Nhị tạ đấng sinh thành, tạ ơn cha mẹ nuôi dưỡng. Tốt, tốt quá rồi. Mẹ cuối cùng cũng thấy con yên bề ra thất. Ai mà ngờ được, ngày trước mấy cọng cỏ dại, đổi được 100 mâm cỗ hôm nay, cỏ dại gì, đó là tiên dược cứu người đấy. Chú Trường Phong ơi, đơn hàng đợt 2 của tỉnh, chuẩn bị xong cả rồi, sang năm, dược liệu Ngoại Long thôn sẽ vào 3 bệnh viện tỉnh. Sao tôi lại thua một thằng nhà quê chứ? Hắn không dám hại người nữa đâu. Trường Phong, nhìn mảnh đất này xem. Năm ngoái còn là cỏ hoang, giờ đã mọc đầy thuốc quý cứu người. Kiếp trước tôi không bảo vệ được mẹ, cũng chẳng sống cho ra hồn. Kiếp này, chính núi xanh này đã nâng đỡ tôi. Chủ quán Lý ơi, tiệm thuốc nổi danh khắp tỉnh rồi. Anh còn dự định gì nữa không? Xây học viện dược liệu, mở trường thuốc lớn hơn, để hương thuốc Ngoại Long thôn lan tỏa khắp nơi. Chỉ vậy thôi, còn phải có đứa trẻ nữa, để truyền lại nghề này, hoàng kỳ bổ khí. Người tốt không thể chỉ biết nhẫn nhịn, lương tâm cũng phải biết nanh vuốt. Kiếp trước tôi đã phụ mẹ, kiếp này tôi giữ lấy gia đình, giữ lấy nghề thuốc, cũng là giữ lấy núi xanh này. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.